Xin chào tất cả các khán giả của kênh Hotel Việt Nam. Trong chương trình Hotel Tour hôm nay chúng ta có một cái khu resort rất đặc biệt, đấy là Fusion Resort Villa Đà Nẵng. Đây là khu resort mới nhất của Fusion và là flagship bởi vì nó to nhất, đẹp nhất, xịn sò nhất. Chào mừng anh tới với Fusion Resort Villa Đà Nẵng. Thì em là Vân, Assistant Marketing Manager. Thì rất là vui hôm nay em sẽ dẫn anh tham quan một vòng khách sạn của bên em. Cảm ơn em. Dạ vâng. Nghe tên thôi chưa biết mặt, hôm nay mới được gặp. Dạ vâng. Em cũng nghe anh Khánh lâu rồi ạ. Dạ. Bên em thì vừa mới khai trương Tháng 7. khách sạn và villa vào đầu tháng 7 năm nay. Đấy, thế cho anh biết rõ lắm. Điều đầu tiên em thấy anh Khánh nhá, hai bên, hai quầy lễ tân lobby hai bên, ở giữa đã có khối bàn ghế cho khách ngồi chờ rồi, và ngay trước mặt anh em mình đây em thấy một loạt salon sofa tha hồ mà đợi check in, đợi check out không lo mệt. Bình thường khi em bước vào cổng chính resort người ta sẽ đặt hoa ở đây, nhưng mà Fusion thì người ta sẽ thiên về cái công năng cho sự comfort của khách, đúng không? Thuận tiện, mà màu sắc của Fusion cũng rất thích. Hai quầy lễ tân này thì xịn sò, Quần áo trang phục máy nhẹ tính nhàng xịn. nhỉ? Rất resort, rất relax nhỉ. Một cái nữa em thấy này, cái khu vực lobby này không có điều hòa nhưng vẫn rất mát anh Khánh. Toàn bộ là không khí lưu thông, tự lưu thông ở đây, tự điều hòa ở đây luôn. Và cái này là cái thiết kế đón cái gió biển tự nhiên để điều hòa cái nhiệt độ thay vì phải bật điều hòa ấy ạ. Đúng rồi. Cái lobby này thích nữa là các bạn để bàn ghế các loại khác nhau rất thuận tiện, kể cả ghế sofa, ghế này trẻ em, người lớn đều ngồi được, có đúng không? Và các bạn trẻ em cũng sẽ rất thích cái kiểu như thế này. Khu vực lobby thì mình sẽ có một cái nhà hàng uống cà phê ở bên này, bán nước cà phê và trà của Việt Nam vào buổi sáng. Còn buổi tối thì bên em sẽ bắt đầu bán bia hơi. Bia hơi luôn hả? Vâng ạ. Anh thích cái bar biscuit này. Thì biết tại sao? Tại nó ngay bên quầy lễ tân. Khi mà khách người ta đến đây mà đợi hoặc chưa có phòng thì người ta vào đây ngồi, nó vừa có chỗ ta uống nước, người ta thư giãn. Nếu người ta không thích ngồi ngoài lobby, mọi cái đều rất nhẹ nhàng và dễ chịu. Xong khách mà có muốn đi ra ngoài cũng được, các bạn có cái chỗ ngoài này rộng thế. Cái đây là bọn em gọi là gì? Terrace, ban công hay cái gì? Quá rộng luôn nhỉ. Vâng. Đấy. Cái khu vực terrace này thì mình cũng vừa dùng để check in hoặc là anh order ở Biscuit anh cũng có thể dùng ngay ở đây. Và từ cái terrace này mình cũng có thể toàn cảnh ra khu nghỉ dưỡng của bên em. Thì ngay ở dưới cái khu vực vườn cây này thì chính là cái Maya Spa. Thì đây là spa trong nhà của Fusion Resort Villa Đà Nẵng. Hứa hẹn đây sẽ là cái spa ở trong nhà lớn nhất ở Việt Nam từ trước đến giờ. Khu này nhìn ra ngoài thấy khá rộng luôn. Thế anh cũng hiểu là concept của Fusion là luôn luôn có spa mà, đúng không? Đúng ạ. Thế cái khu này thì bọn em cũng có offer cho khách spa trong tiền phòng như thế hay không, hay như thế nào? Dạ đúng rồi. Cái Fusion Resort and Villa Đà Nẵng thì bên em cũng theo concept của tập đoàn Fusion. Thì đây là một cái resort lấy cảm hứng từ những cái trải nghiệm về chăm sóc sức khỏe. Thì tất cả những khách khi mà lưu trú ở khách sạn hoặc là villa, ngoại trừ một cái hạng phòng cơ bản thì giá phòng đều đã bao gồm spa. Và thậm chí là những khách mà ở hàng phòng cơ bản mà khách có nhu cầu muốn sử dụng spa thì bọn em cũng sẽ bán giá spa với giá tốt hơn so với những Khách ở ngoài vào. Đúng rồi, nghe thế nó mới hợp lý chứ, đúng không? Dạ vâng ạ. Thế cái spa này thì ngoài ra có cái gì đặc biệt nữa không? Ở trong spa đấy. Dạ vâng ạ. Spa ở bên em thì có 26 phòng treatment room, có phòng yoga, có phòng gym, có phòng meditation, và đặc biệt là có một cái hồ bơi nước nóng ở trong nhà 261 m2, rất là lớn. Thì thực ra bây giờ thì bên em vẫn đang tiếp tục hoàn thiện spa, và dự tính thì nếu mà để thời gian hoàn thiện công năng thì khoảng tháng 9 thì bên em sẽ chính thức khai trương spa. Bắt đầu thì mời các anh quay trở lại trải nghiệm spa. Hơi tiếc nhỉ, Dạ nhưng mà vâng thôi đấy là good excuse để mình còn quay lại chứ, dạ đúng vâng không? ạ, đến sau phần 2 của mình ạ. Dạ vâng. Đúng rồi. Cái diện tích chính của bên khu nghỉ dưỡng thì tổng diện tích sẽ là khoảng 15 ha. Và em có 157 phòng khách sạn, 85 villa,
thì cái villa của bên em thì 100% là villa có hồ bơi riêng. Và cái concept xây dựng thì là những cái villa rộng rãi, ấm cúng, nó rất là cao cấp nhưng mà nó vẫn mang lại cái cảm giác như ngôi nhà của mình. Anh đã ở tất cả các khu resort của Fusion thì một điều đầu tiên anh thích đấy là tất cả các cái villa đều rất rộng, đúng không? Và màu sắc thì rất dễ chịu, thiên nhiên, rất là riêng tư, privacy. Đấy là một trong những cách mà thiết kế concept của Fusion. Đúng rồi ạ. Thì ở cái property này thì bên em cũng giữ nguyên concept đó. Thì ở tất cả các cái căn villa từ 1 phòng ngủ tới 5 phòng ngủ thì tất cả đều rất là rộng. Và cái cách bọn em, cách những cái xây dựng thiết kế thì là xây rất là nhiều tường kín. Và cái trần nhà thì cũng rất là cao. Màu sắc thì bọn em sẽ dùng cái màu pastel thôi. Thì cảm giác nó sẽ rộng hơn, thoải mái, nhẹ nhàng. Và bọn em cũng trồng cây. Và trong cái khu vực hồ bơi thì cũng sẽ có cả sân bếp, có cả sân vườn để mình có những cái bữa tiệc với gia đình rất là thoải mái. Cái mái ngói của bên em thì là mái ngói liệt. Cái này là mái truyền thống của người Huế á. Chuẩn. Thì cái mái này ấy, thì nó lại giúp giảm cái nhiệt độ vào ở trong nhà ấy. Và nó cũng rất là phù hợp với cái thời tiết nhiệt đới ẩm ở Đà Nẵng. Thì cái này bên em là làm hoàn toàn là thủ công. Khu vực gym thì bên em có tên là pulse, nghĩa là cái nhịp đập ấy. Thì cái này thì giúp cho tự dưng là cái sức khỏe của mình trong cái kỳ nghỉ thì mình vẫn cần phải có những người ta vẫn phải keep fit, vẫn muốn là ăn ngủ nhiều nhưng mà vẫn có thời gian chăm sóc sức khỏe. Thì bên em cũng có một khu gym. Anh thấy khu gym trong cái biệt thự đấy thì thích, nhưng với anh thì anh nghĩ là sẽ hơi nhỏ. Tại vì đây bọn em có 85 villa này, xong 157 phòng. Thế ví dụ như cái ông mà lười để ngồi đằng sau thì ông không cần đến gym. Nhưng mà những người mà ở như anh thì người ta cần gym thì đấy là cảm giác ban đầu thôi, nhưng không biết là nó có rộng không. Dạ vâng, thế cái này bây giờ thì bọn em có tận 2 cái gym. Thế à? Một cái ở ngoài và một cái trong spa nữa. Đấy. Thì em đảm bảo là tất cả mọi người đều có thể được sử dụng gym trong kỳ nghỉ của mình. Các mọi người theo dõi Hotel Tour đều biết là chuyến này tôi rất hay bị tin bắt bộ, bắt tập tạ, bắt bơi lội. Đúng rồi. Không biết là may hay là không may mà cũng giảm được một ít cân đấy anh Khánh. Từ lúc nãy giờ mình đi trên đường này rất thích, rất thoáng. Các cái biệt thự hai bên, cái khoảng cách nó cũng rộng nhỉ? Dạ vâng. Không gian có để mình sẽ cảm giác nó không bị ngột ngạt, thư giãn hơn, thích hơn. Thì bây giờ mình sẽ đến một cái khu vực hồ bơi. Hồ bơi của bên em thì diện tích là hơn 1.000 mét vuông. Thì nó sẽ chia làm 2 hồ. Một hồ dành cho gia đình sẽ là có cái độ cao nó dành cho trẻ em, và một nửa hồ sẽ là cho người lớn, bố mẹ. Ngoài ra sẽ có một hồ riêng dành cho người lớn 1m2 thì sẽ riêng tư và ở gần biển hơn. Lát nữa em sẽ cử cá heo xuống đua với bác Khánh xem là ai thắng. Mình không đua đâu, mình bơi giỏi lắm. Thôi hai bố con đua với nhau thì tốt hơn, tự nhiên người ngoài vào đua nhờ. Cho bác Khánh đua. Giới thiệu với các anh thì ở bên tay phải thì sẽ là nhà hàng Fresh. Thì Fresh là nhà hàng chính của bên em, sẽ là nhà hàng phục vụ cả ngày, và đặc biệt thì sẽ có buffet sáng. Buffet sáng như ngày xưa đấy, Fusion của bọn em là ăn sáng mọi lúc đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Thế bây giờ thì còn như vậy nữa không? Ở Fusion Đà Nẵng thì bên em cũng giữ nguyên cái concept đó. Thì breakfast anywhere, anytime. Thì anh có thể ăn sáng ở nhà hàng, anh có thể ăn sáng ở villa, anh có thể ăn sáng ở trên khách sạn. Anh thì chắc là sẽ xuống dưới đây anh ăn sáng, nhưng mà có ông ngồi đằng sau mà lười đấy thì chắc là anytime là ông thích lắm là ông ấy sẽ ngủ dậy muộn và ông gọi lên trên phòng luôn để ăn. Nếu mà anh Hiệp mà thích ăn sáng ở trên phòng ấy thì anh nên đặt một cái phòng có hồ bơi thì anh sẽ có floating breakfast luôn. Chill luôn nhỉ. Nhưng mà anh nghĩ cái phi vụ mà đặt đồ ăn sáng mà ở floating hơn bể bơi đấy. Thôi đợi đợt sau ông Hiệp có đi riêng tư gì đấy tôi nghĩ cũng tốt đấy. Vâng. Bây giờ mình vẫn còn phần 2 mà. Anh Hiệp phần 2. Nói đúng luôn. Phần 2 sẽ là anh Hiệp với cả là spa, floating breakfast. Ông Hiệp nghe thì im re không dám nói năng câu nào cả. Confirm, có tập 2 mọi người nhé. Em nói thêm một chút cái mấy căn villa ấy thì bên em có 1 phòng ngủ, 5 phòng ngủ. Thì riêng những cái căn 5 phòng ngủ ấy thì sẽ được xếp sát biển luôn ạ. Chỉ có những căn 5 phòng ngủ thì là beachfront, là view biển toàn diện, thì bên em chỉ có 10 căn thôi. Đấy là những căn đẹp nhất.
Căn đấy là dành cho các chủ tịch CEO. Căn đấy thì là dành cho anh Khánh này, dành cho anh Hiệp này. Đấy. Ôi, bao giờ đến ngày đấy Hiệp nhỉ? Một lát nữa thôi, em đã book cái phòng đấy rồi, căn đấy rồi. Nghe hơi bị được đấy. Em bị được đúng không? Thôi nhưng mà thực ra thì căn 5 phòng ngủ ấy, thì em nghĩ là các cái gia đình ấy tầm 2 đến 3 gia đình thì đã có thể ở những cái căn 5 phòng ngủ rồi. Như kiểu 2 gia đình đi với nhau khoảng tầm 10 người. Thì bên em có đến tận 5 phòng ngủ mà. Thì có cả hồ bơi ở trong nhà nữa, rất là phù hợp cho gia đình. Với cái gia đình mà có trẻ em ấy thì resort của em cũng rất là phù hợp, bởi vì là nó có cái không gian cho trẻ em chơi. Thế là câu lạc bộ trẻ em ở phía bên tay phải của mình ạ. Cái club này là cái club ngoài trời hay trong nhà ấy? Ở bên em có cả hai anh. Thường là phải có cả indoor và outdoor chứ đúng không nhỉ? Tòa nhà khách sạn của bên em thì sẽ có 157 phòng. Thì cái concept của cái tòa khách sạn này sẽ là Resort in the Sky. Tuy nhiên thì hôm nay em sẽ chỉ có thể là giới thiệu cho anh 2 hạng phòng thôi, tại vì là cái số lượng khách lúc mới khai trương của em cũng khá là cao ấy. Thì hôm nay mình sẽ xem một cái hạng phòng cơ bản là hạng phòng Golf View Suite và một cái hạng phòng là 2 phòng ngủ có hồ bơi hướng biển. Bọn em sướng nhỉ, thế là khách sạn vừa mới khai trương tháng 7 này, đầu tháng mà bây giờ full kín khách thế này rồi. Sale marketing làm giỏi thế. Vâng, cảm ơn ạ. Có lẽ là nhờ cái brand thương hiệu Fusion thì cũng được nhiều người yêu thích. Cho nên là dù là mới nhưng mà cũng có rất là nhiều khách hỏi về phòng của bên em. Phòng Golf View Suite thì là hạng cơ bản của bên em, nhưng mà cái diện tích của nó đã là 60 m² rồi. 60 m² phòng này là các phòng suite đã rộng của các cái khách sạn khác rồi đấy. Phòng cơ bản này bắt đầu là từ phòng suite. Đúng rồi ạ. Kiểm óc ra phết nhỉ. Đầu tiên cái phòng này em thích là có cái quạt trần này. Nhìn kiểu cảm giác rất là relax, rất là thoải mái. Rộng nhỉ, anh Khánh thấy như nào? Anh thì bao giờ cũng thích cái đầu tiên rằng là cái màu sắc của đây. Các bạn vẫn dùng một màu pastel rất là thích, dịu mát, dễ chịu, nhẹ nhàng tại khu resort đặc trưng của Fusion. Xong thứ hai nữa là cái khu này của bạn là để quần áo, để mở, rất tiện, đúng không? Rất thích. Và cái áo choàng và chất liệu, màu cũng ổn luôn, Và đúng không? linen. Đã ở Fusion thì có biết concept TV này như thế nào không? À đây. Cái này thì biết tại cũng ở nhiều Fusion rồi. Mời mọi người xem. Đấy. Ngồi đây thì liếc ra đây để xem này, cái design này là gọi là gì ta? Rất là linh hoạt, Signature của Fusion đúng không? Nằm trên giường thì liếc ra đây để xem, thậm chí 360 độ. liếc vào đây, đang tắm cũng liếc vào đây xem được, đúng không? Tất cả dây của TV mọi người đều giấu rất kín ở dưới cái trục này, ở dưới cái trục xoay này. Cái này vẫn lại quay lại mình nói rằng là để ý chi tiết, attention to detail là các bạn làm rất chỉnh chu, rất ổn. Tại các nơi khác khi ta để cái dây nó ra ngoài nhìn nó khó chịu, cái này elegant hơn, sang trọng hơn, đúng không? Trải nghiệm xoay này cũng rất là trơn tru này. Riêng cái này là cái thời gian lưu trú của khách, thời gian nhìn TV ấy, nó chiếm cũng khá là nhiều. Mà cái này là cái personal touch rất là kỹ của các anh làm Fusion. Cái này thì mình chưa chắc đã đồng ý với bạn Hiệp. Có hai quan điểm. Một quan điểm một số resort là mọi người không đặt TV. Còn ông này là thích xem YouTube, thích xem Hotel Việt Nam cho nên là bật TV lên. Nếu mà không thích xem TV thì làm gì có cái kênh này. Đấy, thế cho nên là còn một số nơi thì người ta không muốn đặt TV đấy, tùy thôi. Nhưng còn anh thì bao giờ anh đi anh cần phải có TV. Cái của các bạn đây nó khác cái nơi khác, ở giường bao giờ mới thấp. Thấp thế này trẻ con trèo vào cũng rất tiện. Tại một số cái giường cao quá. Tại concept của một số các tập đoàn này giường cao, nhưng thực ra anh lại không thích giường cao. Giường cao là trèo lên khó và người cao tuổi trèo lên cũng khó. Nhà tắm của Fusion thì nó cái diện tích rất là lớn so với những nhà tắm thông thường. Và một cái điểm đặc biệt là tất cả các phòng thì đều sẽ có bồn tắm. Sao? Cảm tưởng như thế nào? Bồn tắm này thì anh Khánh không chê, không ngồi không nằm được rồi nhá, cũng rộng rãi thoải mái đúng không? Mà thiết kế mảnh mai thanh lịch chưa?
không bị cục mịch một chút nào. Bây giờ sờ cái này có thích không nào? Được chưa? Nhờ. Phê nhỉ, mà cắt gọt rất là cẩn thận nhá. Đấy. Đường nét này, thấy không? Mát, rượi luôn. Trong này cũng có 2 chai nước nữa anh Khánh. Các bạn thiết kế cái này rất gọi là gì? Đơn giản nhưng rất sang trọng, không cầu kỳ rắc rối, và nhà buồng làm vệ sinh rất thích luôn. Nói đúng là nói về cái thiết kế công năng sử dụng của Fusion, đặc biệt trong khu vực là tắm ấy, thì luôn luôn ấn tượng đúng không? Cảm thấy rất là đơn giản nhưng mà lại rất là hữu dụng. Đúng rồi. Anh Khánh có thấy điểm hay của cái phòng này chưa? Cái bồn tắm này, cái nhà tắm này mở cửa ra một cái đi thẳng ra ra ban công này luôn này. Thế thì anh mới nói với em là nằm đây uống champagne, nhìn ra ngoài view kia ban công. Em thích ra ngoài ban công cũng được. Thường Fusion các bạn ấy có một cái đệm rất to ở phía ngoài ban công nữa. Đấy. Nhớ không? Vẫn ít nói nhỉ? Em nghe các anh review rất là đã tay. Mắc nói. Kéo ra đi. Có thể xem cái view. Đây là view phòng tắm. Ra nếu mà chị em Nhưng mà cửa mở đây, đúng rồi, mở ra đây cho mọi người xem cây cũng rất hay này. Đấy. Rất đặc biệt. Một cái đặc trưng ở đây nữa là bên em bỏ rất là nhiều những cái ghế, giường, bồn tắm, những cái chỗ mà mình có thể nằm nói chuyện, nghỉ ngơi ngay ở trong cái không gian của mình ngoài cái giường ngủ của mình. Tôi mạn phép nằm và ngồi đây nhá. Thích không? Đấy. Trẻ Ngồi con đây thích không? có thể ngủ quên đây chơi thì cũng được. Đúng rồi. Mọi người nằm ngoài này cũng relax, thư giãn, thích. Đặc biệt hơn những nơi khác chính là ban công và những cái như thế này. Đúng rồi ạ. Những cái căn ở bên phòng phía khách sạn của em thì nó sẽ có 2 view. Một view thì sẽ là view gốc, một view sẽ là view biển. Và tất cả dù anh ở view sân golf hay là view biển ấy, thì cái ban công của nó rất là lớn. Bởi vì là lúc mà em có nhắc tới với các anh là về cái concept Resort in the Sky ấy, thì một trong những cái điểm mà tạo nên cái concept đó là bọn em phải tạo ra một cái không gian như kiểu là mình đang ở một cái căn resort nhưng mà mình lại đang ở một cái tầng cao của khách sạn. Đúng rồi. Thì cái giống như những căn villa ấy, thì cái phần phía bên ngoài phần sân ấy, phần balcony nó phải lớn, để được giường tắm nắng, để được bàn, để chill mình nói chuyện với nhau. Anh còn định nói với bạn Hiệp nữa là cái concept mà ăn sáng on the bed của người nước ngoài đấy, các cặp đôi người ta không muốn xuống ăn sáng dưới kia, thậm chí ngồi ăn sáng đây cũng thích luôn, đúng không? Cái phòng này sẽ thích nữa nếu mà lại hướng kia, đúng không? Đúng rồi ạ. Tại vì hướng kia nó sẽ nhìn ra thẳng ra biển luôn. Bên nhìn ra sân golf. Bên kia thì sẽ là bình minh, bên này sẽ là hoàng hôn. Thế cho là đây khách sạn này có nhiều lựa chọn cho khách. Khách muốn view biển cũng được, view sân golf, nhiều các ông thích golf, chẳng hạn các ông thích ra đây hơn, đúng không? Wow, phòng này view nhìn ra biển hơi bị được nhỉ? Và phòng này là một trong 29 phòng của cái tòa nhà khách sạn mà có hồ bơi. Thì cái phòng này là phòng căn 2 phòng ngủ, có hồ bơi hướng biển. Diện tích của nó là 118 m², thì là một trong những căn to nhất của cái tòa khách sạn này. Phòng kia mình đã thấy ưng, nhưng phòng này mình còn ưng bụng hơn. Ưng gấp 3 đúng không? Rộng gấp 3 mà. Đúng rồi. Thì lúc nãy em có nhắc tới cái concept là Resort in the Sky á, tức là resort trên những tầng mây. Thì căn này là một trong những cái căn mà thể hiện rõ cái concept đó nhất. Thứ nhất là nó có 3 phòng như là ở villa bình thường. Phòng này là không gian mình ăn uống đón khách, 2 phòng ngủ. Và thứ hai ấy, là không gian ngoài trời rất là rộng, ban công ạ. Thích luôn, nhìn ra biển nhưng lại có bể bơi đây luôn. Và thứ ba là hồ bơi riêng tại phòng. Phòng này dùng cho gia đình thì trẻ em rất thích. Nhưng thực ra phòng này anh nghĩ là cho honeymoon cũng rất thích luôn. Rất là đẹp ạ. Tại vì có cái bể bơi này rất là view ổn luôn, rất lãng mạn, ngồi tắm ở đây, vùng vẫy ở đây hoặc cũng uống champagne ở đây luôn, được rất thích nhỉ. Bể bơi này, bể bơi trên cao nhìn xuống bể bơi hơn 1 km² dưới thấp kia lại nhìn thẳng ra biển. Nhưng từ đây nhá, nhìn ra khu resort cũng rất thích cái mái ngói của Huế này rất đẹp, đúng không? Em nhìn thấy chưa? Cái hồ bơi này nếu mình muốn ăn theo cái concept là breakfast anywhere anytime thì floating breakfast ở hồ bơi. Đây chính là gọi là floating breakfast, đúng không? Dạ vâng. Đấy. Thế anh mới nói là cái này mới là honeymoon, mới là thích này. Nhá. Đố anh Khánh, Đối đấy. cái giường này để làm gì?
Câu này hỏi thì quá đơn giản nhỉ. Giường này thứ nhất là để mình ngồi lên thư giãn. Thứ hai vẫn có thể muốn ăn sáng floating hay được, muốn ăn sáng đây cũng được. Thứ ba là ngồi đọc truyện, ngồi uống rượu, ngắm nhìn ra ngoài. Hai cái anh nhá, hai cái hai bên luôn để dành Đúng cho hai rồi. phòng luôn. Đúng rồi ạ. Thực ra cái phòng cái gian phòng lớn như thế này thì hai gia đình cũng được. Dạ, đúng rồi Hoặc ạ. một gia đình bố mẹ và con cái cũng được, nhóm bạn. Đúng rồi. Mà này một nhóm bạn. Bạn Đây bè rất thích ở đây. tiệc tùng hơi bị Thanh niên ổn đây hơi bị được nhỉ. Nghĩ là phòng này sẽ phù hợp cho hai gia đình hoặc là nhóm bạn lớn, hoặc là Đúng rồi. kể cả là cặp đôi nếu mà họ muốn có một cái không gian đủ lớn thoải mái, Đúng rồi. riêng tư thì phòng này cũng rất là phù hợp. Ở đây vui vẻ thì sang phòng này mà giận nhau mỗi người một phòng. Có đúng không? Có vẻ kinh nghiệm trên này nhỉ. Mình sang đây xem phòng ngủ đi. Thôi vào xem phòng ngủ được rồi. Phòng ngủ này là phòng ngủ twin dành cho con cái này, hoặc là hai người có thể nằm được này. Nó rất là tiện là bởi vì người ta làm bình thường những cái hai phòng ngủ thì bao giờ bình thường người ta cũng sẽ làm một phòng một giường to, Đúng rồi ạ. một phòng hai giường để nó tiện. Cái giường này có mục đích ghép lại được không em? Cái giường này thì mình không ghép được. Nhưng mà vẫn có thể ghép được, em biết tại sao cái kia có thể bỏ ra được mà đúng không? Anh nghĩ Đúng rồi. thế. Cái đầu Đấy. giường kia em nghĩ là có Rồi. thể bỏ ra được đấy, xong Đúng rồi rồi. ráp hai cái này vào này. Và cũng thế lý do người ta làm cái đế này này. Rất Rồi là với to hai này. nữa, cái đầu giường kia ta làm như vậy thì em muốn ghép vào cũng có thể ghép được, không có vấn đề gì cả. Nhưng cái khác của bên này là cái này này, đấy, rất dễ thương nhá, cánh cửa mở ra, két an toàn đây luôn, đấy, cái này lại rất thích nữa, vừa tay vừa tầm đúng không? Giấu đồ. Có cái laptop đi đâu cũng cất đi. Cái đấy quan trọng nhất mà, tất cả mọi thông tin trong đây hết, này thông tin bí mật nữa là sao? Vào nhìn nhà tắm này xem như thế Tham nào. quan nhà tắm. Nhà tắm vẫn luôn là có bồn tắm. Một phòng vệ sinh riêng, phòng tắm riêng, vẫn là hai chiếc gương. Hai Và người thích là hai chỗ đánh răng nhà rửa tay rất rộng, rất thích, và vẫn nói rằng là sờ vào cái này mát rượi, rất thích. Các bạn làm cái này rất là chi tiết, rất cẩn thận. Các đường thẳng vẫn quay lại là các bạn nhà buồng sẽ rất thích những cái này. Em mời anh vào tham quan phòng ngủ giường king. Thì ở đây em muốn giới thiệu cái loại giường của bên em thì là giường Catherine Deneuve. Thì đây là một trong những cái hãng giường được đánh giá là thoải mái và êm ái nhất. Về cái độ mà đàn hồi cũng rất là tốt ạ. Em giới thiệu như thế lại hỏi tiếp đố ông Hiệp cũng lại cười này. Thế cô biết hãng này hãng nào của nước nào không? Anh đố em hay là anh đố anh Hiệp? Cả hai người luôn. Em đố anh Hiệp biết là hãng này là hãng nào đấy. Chuyền bóng rất giỏi. Em có phải là bạn của Beckham không? Em tạt cánh anh đánh đầu. Catherine Deneuve là chị là người Pháp, đúng không? Chuyển đến thành phố Hồ Chí Minh sinh sống, có một nhà máy làm linen ở đấy. Sau đây chị phát triển cái thương hiệu này, có sang Paris làm và lại quay tiếp tục trở lại Việt Nam để mở cái thương hiệu này ra, chuyên về đồ linen và đồ chăn đệm. Sờ có mắt Đấy, rượi cái này không? nó không phải là cotton thuần túy anh nhá, nó là linen pha đấy, rất là xịn. Câu trả lời như thế đứng mấy điểm nhỉ? 8 điểm, biết tại sao không? Bởi vì có một cái quan trọng nhất là người ta đánh giá chị là đôi bàn tay vàng. Và những người làm đấy là những người thợ rất là lành nghề. Mà bây giờ mình check in đi anh Khánh. Check in đi, sau đó mình sẽ tranh thủ, bọn tôi cũng khá mệt rồi. Thực đấy mình đang định nói là đúng Tranh thời điểm, thủ. đúng lúc luôn. Enjoy, nhảy Ông, xuống biển, nhảy xuống bể bơi một chút. Tận dụng sức khỏe của tôi hơi nhiều đấy. Đi gọi là gì ta? Enjoy bãi biển, enjoy cái bể bơi hơn 1 cây số vuông này. Đúng rồi. Cho nó đã đi, mất công đi rồi đúng không? Đúng rồi. Sau đó thì mình sẽ xuống nhà hàng ăn tối này. Còn cái villa của chúng tôi á, thì sáng mai ngủ dậy tôi sẽ đi một vòng cho mọi người xem cái villa trông như thế nào nhé.
Xin chào mọi người, tối nay tôi và bạn host cùng với tôi là Hiệp đang ở trong một nhà hàng rất thích, rất phê bên biển luôn. Và nhà hàng này lại đặc biệt nữa là nhà hàng nướng bằng than củi. Các đồ ăn rất thích là đồ ăn thịt bò hoặc đồ ăn hải sản của địa phương ở đây. Còn thịt bò thì nhập khẩu. Cho hôm nay tôi muốn giới thiệu mọi người biết cái nhà hàng này. Nhà hàng này tên là Sha. Sha có nghĩa là theo mình được hiểu nghĩa là charcoal, có nghĩa rằng là nướng bằng than củi. Thực ra từ nãy giờ anh nói em thích ngồi em ngửi mùi nướng thơm quá. Đang đó rất cồn cào đây. Chào bạn Viên, phải giới thiệu luôn mọi người luôn. Đây Viên là bếp trưởng của, không những của nhà hàng này mà là bếp trưởng chung tổng bếp trưởng của khu Fusion Resort and Villa Đà Nẵng. Dạ, cảm ơn anh. Nhà hàng Sha thì nhà hàng chuyên về nướng than hoa. Ngoài ra thì các loại thịt nhập khẩu Thượng Hải và các loại hải sản được lựa chọn rất là kỹ càng từ địa phương, cùng với các nguyên liệu organic, rau củ, trà quế kết hợp trong cái món ăn ở nhà hàng Sha tạo nên sự khác biệt tốt cho sức khỏe. Anh muốn giới thiệu thêm cái bạn cộng sự trợ lý của em là chào Kiên. Chào em. Bạn này trông cũng đã thấy Thâm hậu. đúng không? Tác phong mọi cái rất nhanh nhẹn, đúng là chọn trợ lý rất giỏi đúng không? Hy vọng tối nay chúng ta sẽ có một bữa ăn rất thú vị nhỉ? Dạ, cảm ơn hai anh. Hy vọng tối nay hai anh sẽ có một buổi trải nghiệm cùng hai đầu bếp chúng em thật là tuyệt. Và chúc hai anh buổi tối vui vẻ. Dạ, em xin giới thiệu đây là món lẩu, món khai vị, cùng bánh mì. Thì món này gồm có là ớt Đà Lạt, ớt chuông ấy. Mình nấu kiểu chutney tổng thức và các loại rau thơm. Nhìn con hấp dẫn nhỉ? Cái khói này là đến từ gỗ gì anh? Gỗ này gỗ táo. Gỗ táo đúng không? Gỗ táo rất là nó rất là phù hợp với lại những cái món mà hải sản. Nó có một cái vị rất là thơm. Cái này ăn chắc phải ăn trong một miếng anh nhỉ? Một miếng hoặc hai miếng cũng được, nhưng mà chắc một miếng sẽ ngon hơn. Đấy. Nhưng mà ống kính đừng quay tôi nhai nhồm nhòm nhá. Đề nghị ông Kính cắt cảnh này. Bánh mì giòn, thơm, tôi chỉ biết nói thế thôi, cá ngừ tươi nhá. Ngon. Rất cầu kỳ, trang trí cũng thế. Cảm giác là cái cá ngừ nó vẫn tươi. Món tiếp theo này là món gì đấy Viên? Dạ, em xin giới thiệu món bạch tuộc nướng và hạt sen nghiền. Hạt sen à? Hạt sen nghiền. Món này thì bạch tuộc thuộc vùng Hải Đạt này. Và hạt sen cũng ở vùng Hội An. Dạ. Thì món này nó tinh ngon từ cái địa phương. Anh cũng hơi ngạc nhiên, đợt trước vừa mới ăn ở Huế xong thì ăn súp abalone là bào ngư với hạt sen. Mình cũng thấy, mình cũng ngạc nhiên là tại sao nó có thể cho hạt sen vào với bào ngư được mà các bạn làm rất ngon. Và hôm nay lại có một kiểu mới nữa là bạch tuộc cùng với hạt sen. Thử đi, nhường cho em đấy. Mời anh. Ông này sao nay lịch sự thế? Tính lão đắc thọ. Bạch tuộc này giòn và nướng cái than củi này cũng thơm, ngọt. Mùi khói. Mùi khói rất là rõ. Từ nay có thêm một món nghiền mới là hạt sen nghiền. Từ đầu đến giờ anh Viên toàn dùng món local food thôi anh nhá. Đúng rồi. Chưa có món gì là nhập khẩu anh Viên nhỉ? Thì anh đã bảo bạn này rất hay, bạn này làm những đồ địa phương, hải sản của địa phương, đặc biệt là quê Hội An, quê mình nữa. Dạ, anh xin giới thiệu món này là món gà nướng flambe. Thì món gà nướng kiểu flambe thì mình nướng khói vậy á, khói vậy. Nên trực tiếp trên lửa luôn. Dạ.
ăn kèm cùng với bắp nếp ở Quảng Nam. Đấy lại Hội An. Thế con gà này ở đâu? Gà này chắc không phải ở Mỹ rồi. Gà này thì gà thả vườn, gà cũng địa phương. Gà địa phương ở đây. Dạ. Nhưng mà cái gà này bình thường anh thấy mọi người nướng là gà flambe, đấy là mọi người hay đổ rượu vào. Thế đây em có cho rượu hay gì vào không? Hay là nướng than củi này thì không cần? Và mình nướng than củi và kết hợp với lại các cái loại rau thơm để Gia vị cho nó thơm lên, ra không cần phải rượu nữa. Wow. giới thiệu đây là loại sốt ớt xanh Dạ. của Hội An. Đấy, nhưng mà bán viên bán trình bày món này đẹp, Vừa mới chụp hình lại rồi. đẳng cấp nhá. Trông thì bự bự này nhưng mà trình bày rất tinh tế, rất đâu ra đấy. Dạ. Ok, ăn thôi nhá. Dạ, ngon. Em nướng nó rất vừa phải, nó không quá lửa đúng không? Và nó cũng không gọi là gì, chín tới. Thịt gà mềm và ăn nó gọi như nào nhỉ? Cái gà mà của gà ta đấy, ăn bao giờ nó khác luôn đúng không? Nó không bở này, thịt nó hơi dai dai này và nó thơm. Nhiều thế này cả Viên. Dạ. Đây là pizza anh Viên. Dạ không, món này là món cá tôm muối. Tôm muối. Bánh mì flat. Bánh mì flat thì giống cũng hơi giống như pizza nhưng mà nó ngọt hơn và nó giòn hơn. Bánh cá tôm muối ăn kèm với lại cái bánh này làm cùng với chi phô mai ricotta. Ricotta. Bánh mì giòn cà chua bê sấy. Cà chua sấy với cả cheese này hợp vô cùng luôn. Cheese này ngậy, ăn với cái này kiểu như là pizza nhưng mỏng cũng thích nhỉ. Chưa biết món này như nào nhưng rất thích trình bày này, rất thích cái khay bạn ấy cho đồ ăn vào đây, cái màu này, nhưng mà anh vẫn có cảm giác rất giống là kiểu của người Nhật làm nhỉ. Thích Anh tinh bởi tế. cái ông tinh tế lại nhân vật chính và cái nhân vật phụ thì điểm tô cho nhân vật chính thôi chứ không bị tham chi tiết. Cái này của các bạn ấy kiểu như đúng là gọi kiểu fine dining, nó rất là tinh tế, rất ổn, rất đẳng cấp. Nhưng túm lại là món này là món gì? Tôi xin giới thiệu món này là món cá tuyết Alaska. Alaska. Dạ. Ăn kèm với hoa artichoke nghiền. Vẫn dùng từ bùi ngậy nhá. Mà có thanh thanh. Hơi lạ nhỉ. Ăn với cả xúc xích này lại hợp ghê. Nó như kiểu nó bù cái độ ngậy vào cho cá tuyết ấy. Giảm cái độ ngậy của artichoke nhưng mà nó tăng cái độ ngon của cá tuyết thôi. Món này món sở trường và tủ của cái ông ngồi bên cạnh mình đây này, nhìn cái biết luôn nhá. Rồi, chính xác. Thịt bò này là chip loin, cái phần thăn ở phía sau lưng. Nó đặc biệt thích với những người ăn thịt bò mà nó có thêm cái độ mỡ và Đây. chút gân. Đây. Nó không bị khô quá so với phần nặng. Thật ra là mình ăn theo cái khẩu vị là nó bò nó mềm mà nó có lớp mỡ béo cộng với cái gân nó hơi giòn giòn nữa thì món bò nó rất là tuyệt. Rất mềm. Medium rare chuẩn luôn, vừa chín tới. Anh Khánh này, cái con hồng hồng này. Nhưng không có phần nào là rare hết anh Khánh nhá. Lợi thế của nhà hàng là nó có cái lò nướng củi, nó ủ, tức là nó giữ nhiệt rất là chuẩn.
Đâm ra là khi mình nướng là mình chỉ cần căn cái nhiệt ở trong này và mình chỉ cần đảo bò, và quan trọng nhất là lúc mình cho bò nó nghỉ. Vấn đề lúc nướng bò thì luôn luôn các đầu bếp sẽ để bò nó nghỉ một lúc để cho nó rút, khi mà mình trang trí lên nó không có cái nước, tức là cái phần mà theo yêu cầu nó chui vào trong ra rút ấy, nó sẽ chảy ra ngoài. Bởi vậy là khi lúc nghỉ và mình sẽ phết thêm một lớp bơ, hấp butter ở ngoài thì miếng bò nó rất là bóng và nó tạo thêm một cái mùi vị, và miếng bò nó rất là thơm. Anh hỏi là tối nay còn món gì nữa không? Với anh thì đủ rồi. Đủ rồi không nghĩa là mình ngán mà nó ngon, nhưng mà mình nghĩ này với mình là thực ra nó cũng hơi nhiều. Tất nhiên là fine dining, ăn để trải nghiệm các món khác nhau, nhưng với anh là đủ. Còn món gì nữa không ở Viên? Dạ, món này món cuối cùng rồi. Rồi, cuối cùng rồi thì xin mời ông Hiệp. Ông ăn nhiều rồi, ông cho tôi phát biểu cảm tưởng cả tối nay đi. Em sẽ rất là thích bữa tối nay, rất thích bữa tối nay. Vừa phải, em ăn không bị no quá. Ăn đến món cuối cùng vẫn giữ nguyên cái cảm xúc. Nhiều khi mọi người hay kiểu yêu quý hai anh em á. Như bình thường phần bò 200g mọi người cho đến 250g. Cho đến món main thứ hai là bọn em là bắt đầu kiểu mặt mình đã bắt đầu phê phê rồi, ăn no thì căng cái bụng trùng ra mắt mà đâu có nhận xét được gì. Là phải cố nữa. Phải cố, nhưng mà hôm nay là rất là vừa phải, mọi người ăn ra một món này, 7 món anh em mình share nhau ăn vừa phải, đến bây giờ là vừa no và tâm trạng là không bị rối bời, không bị anh Khánh không bị cố nghĩ ra tính từ để mà nói. Tại vì nó ngon, đúng không? Em rất là thích, em rất là thích concept của nhà hàng, em rất là thích cách hai chef nấu đằng sau mình trước mình có thể nhìn được, và em rất thích các cái thiết bị của anh em cũng thích. Anh nghĩ concept của nhà hàng này cũng khá mới mẻ ở Đà Nẵng. Tại rất ít Đà Nẵng sẽ có được cái bếp như thế này, đúng không? Cảm ơn hai bạn Viên, bạn Kiên đã cho anh em tôi một bữa ăn tối nay rất thú vị và rất đặc biệt. Tôi khẳng định và cam đoan rằng các bạn sẽ rất thích nhà hàng này. Và hôm nay là cũng một cơ hội rất tốt để mà giới thiệu một nhà hàng, một concept hoàn toàn mới ở Đà Nẵng. Hẹn gặp lại mọi người ngày mai. Cảm ơn các anh nhé. Xin chào mọi người. Tôi đang ở căn villa 5 phòng ngủ của ekip anh Khánh, tôi và thêm cái đuôi ông cá heo. Như mọi người thể thấy đấy, cái căn villa này thì rất là rộng. Cái phòng của tôi thì tôi cũng tranh thủ chọn được cái phòng ra view ra biển. Đêm qua ngủ rất là ngon, sáng dậy bình minh tràn vào giường, rất là thích. Đấy, mọi người có thể thấy này, mở cửa ra tiếng sóng vỗ rì rào. Bể bơi của mình thì ngay trước mặt, bể bơi ở đây luôn. Bể bơi này thì không phải như các căn villa bình thường khác, bể bơi này hoàn toàn có thể bơi được. Người lớn thì khoảng 3 nhịp. Dù sao bể bơi villa thì cũng không phải là một cái bể bơi quá là có thể tập luyện bơi lội được, nhưng để relax, để thư giãn thì rất là ổn. Trẻ con thì cực kỳ là thích luôn. Bước xuống kia một cái nhá, là bãi biển luôn. Và mọi người có thể thấy là bên Fusion mọi người chăm sóc bãi biển cát trắng rất là sạch sẽ và ngăn nắp. Bồn tắm nằm, nhà vệ sinh, bồn tắm đứng. Đánh răng đi con, đánh răng xong xuống đi ăn sáng, thích đi bơi thì đi. Ở khu vực tầng 1 là tổng cộng là có 4 phòng ngủ. Tầng 2 thì có một phòng ngủ master, thì tầng 2 là ông già ông Khánh đang ở đấy. Còn anh em ekip thì chia nhau ở đây. Cái căn villa này là quá lớn nên là chúng tôi không thể ở hết được. Mọi người có thể thấy này, khu vực phòng khách, bếp và bàn ăn là một khu vực liên thông với nhau. Cả một cái salon dài này mọi người có thể quây quần với nhau được này. TV lớn này. Đào bếp, cái đào bếp này rất thích, đào bếp rất là rộng.
Anh Khánh ơi, em nhờ một tí nhá, review tí nhá, có gì bí mật thì giấu đi nhá. Anh Khánh chắc đang ngồi đọc báo cáo, sáng ra chắc lại ngắm nghía. Đêm qua ngủ ngon. Hôm qua may vận động cũng tương đối, ngủ cũng ngon. Dương ổn. Linen rất là thơm mát đúng như lời anh quảng cáo. Phòng này của anh Khánh thì khác biệt một chút, phòng rộng hơn các phòng bình thường vì đây là phòng ngủ master. Phòng ngủ master này thì có một cái giá sách, giá đồ decor đẹp ở kia. Một bức tranh và khu vực làm việc cũng rất là rộng ở đây. Đặc biệt nữa là có một cái ban công vuông vắn, một cái bàn tròn, ban công rất là lớn. Nhưng mà thực ra là ở đây là ban công với cả cửa sổ rồi salon rất là nhiều, thậm chí bể bơi nữa nên là khu vực ngồi nghỉ thoải mái nên anh Khánh chưa chắc đã xài đến cái này đâu. Anh Khánh thấy phòng này thích không? Tầng 2 phóng ra biển, đúng không? Em biết sáng ngủ dậy đấy, hít thở ngoài này, thấy sóng biển vỗ mình cũng thấy cũng lãng mạn lắm đấy, lãng mạn. Nhưng mà em nói thật nhá, em thích cái phòng của em hơn là phòng của anh. Phòng của em là bước chân ra là bể bơi luôn, phòng của anh là phải đi xuống bên dưới mới ra được bể bơi. Em ngồi review phê hơn, thích hơn. Vấn đề chênh lệch tuổi tác. Sau 2 ngày 1 đêm, tuy cũng hơi ngắn đúng không? So với một cái khu resort nghỉ dưỡng đẹp như thế này, ở đây Fusion Resort and Villas, anh Khánh nhận xét thế nào? Anh thấy như thế nào? Nhận xét đầu tiên là đeo kính đen rất mafia, mà review hotel thì kiểu như mafia này có vẻ không ổn lắm, toàn review những resort khách sạn 5 sao cơ mà. Anh em bảo là ông này cứ ra ngoài sáng ấy, lại nắng ấy, ở trong tối nó quen rồi thì mắt nó nheo, xấu hình ảnh, xấu khuôn hình, thế thôi cầm tạm cái kính mát của ông quay phim đeo vào. Biết ngay mà ông này cũng điệu lắm, đeo kính này thỉnh thoảng còn nói nhỏ với mọi người đang theo dõi kênh Hotel Việt Nam. Ông này không khéo thỉnh thoảng còn make up nữa cơ. Cũng không ai biết. Đùa thế thôi. Túm lại anh thấy chương trình đợt này Hiệp thu xếp rất thích. Tại vì Fusion Resort and Villa Đà Nẵng này là cái resort mới nhất và nó là flagship của Fusion. Nó là flagship bởi vì là nó quy mô nhất, hiện đại nhất, đẳng cấp nhất, xịn sò nhất. Anh thấy là các phòng ngủ đây anh rất thích. Thích là bởi vì sao? Cái biệt thự của mình thì không cần nói đến nữa, tại vì nó đẳng cấp rồi, nó to rồi, hoành tráng rồi. Các phòng ngủ ở khu dãy nhà cũng thích luôn đúng không? Có view nhìn ra sân golf, mà phòng nhỏ nhất cũng 60 m², hoặc view nhìn ra biển cũng thích. Thích thứ hai nữa ở đây là anh thích bể bơi, đây rất rộng. Đây là gọi là bể bơi Olympic, bởi vì nó những 1071 m² cơ. Cả dài và rộng, bơi rất thích luôn. Cái mà hơi đáng tiếc là cái mà điểm nhấn mạnh nhất của Fusion, đấy chính là bao giờ cũng spa included. Thì trong cái thời gian này thì khu spa vẫn chưa hoàn thành đúng không? Thế Hiệp có muốn nói gì với khán giả của kênh Hotel Việt Nam thì thêm vào đi. Hôm nay trông đẹp trai này thì chắc cũng sẽ đeo kính to auto đẹp trai đúng không? Em thấy là bởi vì mới khai trương nên là chắc chắn là nó sẽ không phải là hoàn hảo đúng không? Nó sẽ có một số thứ nó chưa được đúng vào cái dây chuyền mượt mà như các khu resort mà hoạt động nhiều năm rồi. Tuy nhiên là về cơ sở vật chất này, về con người, nhân viên này, về cái bể bơi ấy thì cực kỳ thích. Có điều là anh Khánh nói bể bơi Olympic nhé, bể bơi Olympic thì phải sâu hơn tí nữa, đúng không? Bể bơi này là khoảng 1,2 m rất an toàn. Nói vậy thôi nhưng mà rất là an toàn cho các gia đình, cho thì con nhỏ xuống thì cũng sẽ yên tâm hơn. Nhưng đúng là đáng tiếc thật là cái khu spa, một
cái mà rất là signature của Fusion ấy, thì anh em mình chưa được sử dụng. Và đặc biệt là trong khu spa đấy có bể bơi nước nóng gần 300 mét vuông nữa ở trong nhà, tức là mùa đông mọi người có thể đến đi resort mà không sợ lạnh, vẫn có thể bơi được. Có cả phòng tập trong đấy luôn nhá. Đấy. Thôi, thế thì để tập 2 Fusion Resort and Villas tập 2 anh em mình quay lại nhỉ? Chắc chắn là mình sẽ quay lại và để cho khán giả biết được toàn bộ cái full của Fusion Resort này nhỉ? Xin chào tạm biệt mọi người. Bây giờ anh em chúng tôi sẽ cố đấm ăn xôi, enjoy được cái gì thì enjoy rồi chuẩn bị check out. Ok. Xin chào mọi người. Bye bye. Thôi tôi nằm tắm lặng tí đây.